Khi nhắc đến Nam Mỹ, bạn sẽ nghĩ ngay đến lễ hội Carnaval của Brazil, bóng đá Argentina hay kỳ quan Machu Picchu của Peru. Nhưng quốc gia mà chúng ta sắp tìm hiểu sau đây sở hữu một sự thật thú vị cực đại, khiến các nhà sử học phải ngỡ ngàng. Người Hà Lan từng đổi cả thành phố New York chỉ để lấy quyền kiểm soát mảnh đất Nam Mỹ này. Đúng vậy, đó chính là quốc gia độc lập trẻ tuổi nhất Nam Mỹ, Suriname, một nơi kỳ bí đến mức in cả chữ Hán lên tờ tiền của mình. Dân số vỏn vẹn chưa đầy 650.000 người nhưng lại sở hữu diện tích rừng nguyên sinh lớn bằng cả một tỉnh lớn. Kinh ngạc hơn nữa, vào năm 1980, một người đàn ông gốc Quảng Đông đã được bầu làm tổng thống tại đây. Trên các đường phố của Suriname, bạn sẽ nghe thấy tiếng kinh cầu của người Ấn Độ, hòa lẫn cùng mùi hương thơm nồng của cơm chiên Indonesia. Bước qua một góc phố, bạn sẽ bắt gặp điệu múa lân rộn ràng. Sắc tộc nơi đây như một thế giới thu nhỏ. Ngôn ngữ chính thức là tiếng Hà Lan. Đây là quốc gia có chủ quyền duy nhất tại châu Mỹ sử dụng tiếng Hà Lan làm ngôn ngữ hành chính. Tuy nhiên, người dân chủ yếu giao tiếp bằng tiếng Sranan Tongo. Trên đồng nội tệ ghi rõ chữ ngân hàng trung ương bằng chữ Hán. Tết Nguyên đán, lễ y của người Hồi giáo và các lễ hội của người Ấn Độ đều là ngày nghỉ lễ quốc gia. Vậy rốt cuộc, Suriname là một đất nước như thế nào? Cộng hòa Suriname, thường được gọi tắt là Suriname, nằm ở bờ biển phía bắc của Nam Mỹ, phía đông giáp Guyana thuộc Pháp, phía nam giáp Brazil, phía tây giáp Guyana và phía bắc nhìn ra Đại Tây Dương. Diện tích vào khoảng 164.000 km2, nhỏ hơn một chút so với tỉnh Hà Nam của Trung Quốc. Tính đến năm 2025, tổng dân số đạt khoảng 657.000 người. Cấu trúc sắc tộc vô cùng đa dạng, người gốc Ấn Độ chiếm 33%, người Creole Lai Phi chiếm 31%. Người gốc Indonesia chiếm 15%, người Maroon người da đen sống trong rừng chiếm 10%, người gốc Hoa chiếm khoảng 6,7%, chủ yếu là hậu duệ của người Hách Gia Quảng Đông. Còn lại là người thổ dân bản địa Amerindian. Chính sự giao thoa giữa các sắc tộc này đã tạo nên một nền văn hóa độc bản và rực rỡ cho Suriname. Năm 2024, tổng GDP đạt 4,92 tỷ USD, GDP bình quân đầu người khoảng 7.600 đô la Mỹ, xếp thứ 7 hoặc 8 trong số 12 quốc gia Nam Mỹ. Nền kinh tế Suriname có tính tập trung rất cao, quặng nhôm, vàng và dầu mỏ là ba trụ cột kinh tế chính. Đây là nhà sản xuất vàng lớn thứ 12 thế giới. Sản lượng đạt khoảng 32 tấn mỗi năm. Tại Nam Mỹ, quốc gia này chỉ đứng sau Peru, Brazil và Argentina. Xuất khẩu vàng chiếm hơn 60% tổng giá trị xuất khẩu, trở thành nguồn thu ngoại tệ lớn nhất. Xếp thứ 9 toàn cầu về sản lượng quặng nhôm. Trữ lượng đã thăm dò đạt 580 triệu tấn, chiếm 2,4% trữ lượng thế giới. Gần đây, các mỏ dầu ngoài khơi quy mô lớn đã được phát hiện, trữ lượng tiềm năng lên tới hàng tỷ thùng. Nơi đây được ca ngợi là ngôi sao năng lượng của Nam Mỹ. Nếu được khai thác tối đa, họ sẽ gia nhập nhóm 30 quốc gia dầu mỏ hàng đầu thế giới. Tuy nhiên, nền kinh tế đơn nhất cũng tiềm ẩn rủi ro cao, 78% giá trị xuất khẩu phụ thuộc vào tài nguyên thô. Các doanh nghiệp gốc Hoa nắm giữ hơn 60% mảng dịch vụ, chủ yếu tập trung ở bán lẻ và ăn uống. Nông nghiệp đóng góp khoảng 7% GDP, trong đó trồng lúa gạo là ngành mũi nhọn, nhưng đất canh tác chỉ chiếm vỏn vẹn 0,5% diện tích. Suriname còn được quốc gia có tỷ lệ che phủ rừng cao nhất thế giới. Hơn 94% lãnh thổ được bao phủ bởi rừng mưa nhiệt đới, diện tích rừng lên tới 15,3 triệu hecta, là nơi trú ẩn của báo đốm, vẹt maca, cá sấu caiman và hơn 2.000 loài động vật khác. Được Liên Hiệp Quốc xếp loại là một trong 5 dây điểm nóng sinh thái toàn cầu, đây cũng là nơi hấp thụ carbon tốt nhất, được biết đến như lá phổi xanh của trái đất. Về hệ thống sông ngòi, cả nước có vô số dòng sông lớn, chẳng hạn như sông Suriname, sông Copiname hay sông Marau Ain, tất cả đều chảy từ nam xuống bắc, đổ ra Đại Tây Dương, tạo nên một mạng lưới tài nguyên nước khổng lồ. Sông Suriname là dòng sông quan trọng nhất, chiều dài khoảng 480 km, lưu vực sông chiếm 1/3 diện tích đất nước. Do địa hình dốc, vùng thượng lưu có rất nhiều thác gành dữ dội, tiềm năng thủy điện là vô cùng lớn, nguồn nước ngọt bình quân đầu người là 200.000 mét khối một năm, xếp thứ 4 toàn cầu, chỉ đứng sau Iceland và khu vực Guyana. Thành phố Paramaribo là thủ đô và là thành phố lớn nhất của Suriname. Nằm bên bờ Tây hạ lưu sông Suriname, cách bờ biển Đại Tây Dương khoảng 23 km. Nổi tiếng với sự hòa quyện văn hóa độc đáo và những kiến trúc thuộc địa còn nguyên vẹn. Vào năm 2002, khu trung tâm lịch sử của thành phố đã được công nhận là di sản văn hóa thế giới bởi UNESCO. Diện tích khu đô thị khoảng 183 km2, dân số xấp xỉ 259.000 người, chiếm gần 40% dân số cả nước. Cảng biển nơi đây xử lý hơn 90% lượng hàng hóa. Đây là thành phố cảng có khả năng vận tải quốc tế. Dù là nơi hiện đại nhất Suriname, nhưng giá cả ở đây khá đắt đỏ. Một chai Coca có giá khoảng 1,2 thịt hộp có giá hơn 4 đô la Mỹ. Bởi nền kinh tế phụ thuộc rất nhiều vào hàng nhập khẩu, sự đa dạng văn hóa chính là điểm nhấn của Paramaribo. Tại khu vực trung tâm,
một nhà thờ Hồi giáo lộng lẫy, nằm ngay sát bên cạnh một giáo đường Do Thái, một hình ảnh hiếm thấy trên toàn thế giới. Những ngôi đền Ấn Độ giáo và nhà thờ Thiên Chúa cùng các yếu tố văn hóa Java đã cùng nhau kiến tạo nên bản sắc đô thị muôn màu. Lịch sử Suriname là bản tóm tắt của Nam Mỹ. Chủ nghĩa thuộc địa, hòa hợp sắc tộc và sự tự trị. Trước khi người châu Âu đến, vùng đất này thuộc về các bộ lạc bản địa, như người Arawak và người Cari. Vào năm 1499, nhà thám hiểm Tây Ban Nha Alonso de Ojeda lần đầu tiên mở ra kỷ nguyên thuộc địa. Vào thế kỷ 17, người Hà Lan và người Anh đã thiết lập các căn cứ. Hiệp ước Breda năm 1667 đã được ký kết. Người Hà Lan đã đổi New Amsterdam nay là New York để lấy quyền kiểm soát Suriname từ tay người Anh. Kể từ đó, Suriname được gọi là mảnh đất đổi lấy New York. Bắt đầu 300 năm cai trị của người Hà Lan, những kẻ thực dân đã xây dựng các đồn điền đường, cưỡng bức khoảng 300.000 nô lệ đến từ châu Phi, hình thành nên cộng đồng người Maroon độc đáo. Những nô lệ bỏ trốn này đã lập nên các ngôi làng tự trị sâu trong rừng rậm và tồn tại bền bỉ cho đến ngày nay. Sau khi bãi bỏ nô lệ vào thế kỷ 19, người Hà Lan đã đưa những lao động hợp đồng từ Java và Trung Quốc để nhập khẩu lao động hợp đồng đến từ Ấn Độ, Indonesia và Trung Quốc, đặt nền móng cho sự đa dạng về sắc tộc của Suriname hiện đại. Đầu thế kỷ 20, các mỏ nhôm khổng lồ được tìm thấy, các tập đoàn quốc tế như Alcoa, Mỹ đã nhảy vào, biến Suriname thành một nền kinh tế phụ thuộc vào tài nguyên. Chủ nghĩa dân tộc bùng lên sau Thế chiến Y. Năm 1958, Đảng Dân chủ Suriname thúc đẩy quyền tự trị. Năm 1973, Liên minh Đảng Quốc gia bắt đầu các cuộc đàm phán độc lập, cuối cùng người Hà Lan đã đồng ý cung cấp khoản hỗ trợ trị giá 3,5 tỷ đồng Guilder. Vào ngày 25 tháng 11 năm 1975, giai đoạn hậu độc lập chứng kiến nhiều biến động chính trị. Năm 1980, quân đội nắm quyền, dẫn dắt quốc gia bước vào một kỷ nguyên đặc biệt. Từ năm 1986 đến 1992, cuộc nội chiến Suriname bùng nổ. Xung đột giữa chính phủ và phiến quân Maroon đã gây ra nhiều thương vong nặng nề. Năm 1991, nền dân chủ nhưng bài toán phụ thuộc tài nguyên vẫn còn đó. Đến năm 2024, bộ ba vàng, dầu mỏ và nhôm vẫn chiếm tới 78% xuất khẩu. Cộng đồng người Hoa định cư từ năm 1800 đã phát triển lên khoảng 40.000 người, thế mạnh về kinh doanh và nông nghiệp. Các tổ chức cộng đồng ngày càng về đối ngoại. Suriname đồng thời là thành viên sáng lập của CARICOM, cộng đồng Caribe, và thành viên của OX, tổ chức hợp tác Hồi giáo. Duy trì một đường lối ngoại giao cân bằng. Năm 2024, thương đại Trung 730 triệu USD từ một vùng đất thuộc địa và là công trường khai thác mỏ trở thành một quốc gia hiện nay vẫn đang tìm kiếm lối đi giữa tài nguyên và bản sắc. Địa hình từ Nam xuống Bắc hạ thấp dần một cách khá mạnh mẽ, được chia thành 3 vùng địa lý chính. Phía Bắc là vùng đồng bằng ven biển, rộng 25 đến 80 km, độ cao chủ yếu dưới 2 mét, địa hình bằng phẳng tuyệt đối, đầy dãy rừng ngập mặn và đầm lầy. Đất đai chủ yếu là phù sa màu mỡ. Đây chính là vựa lúa và là nơi tập trung dân cư. Tiếp theo là vùng thảo nguyên nhiệt đới Savannah, độ cao tăng lên khoảng 50 đến 100 mét. Điểm xuyết những ngọn đồi nhấp nhô, cảnh quan bắt đầu trở nên đa dạng hơn. Phía nam là vùng cao nguyên Guyana hùng vĩ, địa hình hiểm trở và hoang sơ, độ cao trung bình từ 400 đến 800 mét, điểm cao nhất là đỉnh Juliana Top với độ cao 1286 mét, nằm trong dãy núi Wilhelmina. Các vùng cao nguyên được bao phủ bởi rừng nguyên sinh, với các dòng sông đan xen tạo nên vô vàn thác nước và hẻm núi. Về khí hậu, Suriname mang đặc trưng nhiệt đới gió mùa. Nhiệt độ trung bình từ 23 đến 27 độ C. Nóng và ẩm quanh năm, chênh lệch nhiệt độ ngày và đêm là không đáng kể. Lượng mưa rất dồi dào, trung bình đạt trên 2.000 mm mỗi năm. Một số khu vực thậm chí còn vượt mức 3.000 mm. Dù ẩm ướt quanh năm, nhưng vẫn có 4 mùa phân hóa. Từ tháng 2 đến tháng 4 là mùa khô nhỏ. Không khí tương đối mát mẻ, cuối tháng 4 đến giữa tháng 8 là mùa mưa lớn. Với những cơn mưa xối xả, từ giữa tháng 8 đến tháng 12 là mùa khô lớn, bầu trời luôn trong xanh, từ cuối năm đến tháng 2 là mùa mưa nhỏ. Thời tiết dần ấm lên, tạo nên nhịp điệu luân chuyển của thiên nhiên. Suriname, mảnh đất được đổi lấy New York. Sau 300 năm lịch sử thuộc địa, nơi đây đã viết nên kỳ tích về sự hòa hợp sắc tộc, dùng 94% diện tích rừng để bảo vệ lá phổi của trái đất. Từ những dòng chữ Hán trên tờ cho đến các đền đài tôn giáo nằm cạnh bên nhau, từ tiếng máy khai mỏ đến tiếng chim hót nơi đại ngàn. Tuy nhỏ bé, nhưng nơi đây hội tụ tất cả sắc màu của Nam Mỹ. Không náo nhiệt như Brazil, nhưng lại là một thế giới phối hợp đầy mê hoặc. Bạn còn biết thêm điều gì thú vị về Suriname không? Hay bạn đã từng có kỷ niệm khó quên nào tại đất nước này? Đừng ngần ngại chia sẻ ở phần bình luận nhé. Cảm ơn bạn đã theo dõi Địa lý toàn cầu Đại Phi. Nếu thấy video thú vị,
Hãy ủng hộ chúng tôi bằng một lượt thích, chia sẻ và theo dõi kênh. Tôi là Đại Phi, hẹn gặp lại bạn trong các tập tiếp theo.